Bạn đã bao giờ tự hỏi tại sao một con số nhỏ bé như số 18 lại có sức mạnh biểu tượng lớn lao đến vậy? Trong Phật giáo, số 18 là lời cảnh tỉnh đầy sâu sắc về luật nhân quả, gắn liền với khái niệm thập bát địa ngục. Còn trong văn hóa Việt Nam, số 18 đại diện cho nguồn cội và tinh thần dân tộc bất diệt qua hình tượng 18 đời vua hùng. Hai ý nghĩa này, tuy khác biệt, nhưng đều mang đến những bài học quý giá cho cuộc sống. Hôm nay, chúng ta sẽ cùng nhau khám phá hành trình kỳ diệu của số 18, từ cõi tâm linh sâu thẳm đến bản sắc văn hóa đậm đà của người Việt. Đừng rời mắt khỏi màn hình, bởi ở mỗi phần của câu chuyện, bạn sẽ tìm thấy những giá trị có thể thay đổi cách nhìn nhận về cuộc sống. Hãy cùng bắt đầu. Ý nghĩa số 18 trong Phật giáo. Thập bát địa ngục, lời cảnh tỉnh sâu sắc về nhân quả. Trong tư tưởng Phật giáo, thập bát địa ngục không chỉ là một khái niệm siêu hình mà còn là biểu tượng mạnh mẽ nhấn mạnh nguyên lý nhân quả bất di bất dịch. Thập bát địa ngục gồm 18 tầng, mỗi tầng đại diện cho những hình phạt đặc thù dành cho các hành vi bất thiện trong cuộc sống. Đây không phải là sự trừng phạt mang tính trả đũa, mà là sự phản ánh trực tiếp những đau khổ mà hành động tiêu cực có thể mang lại, ngay cả trong đời sống hiện tại. Ví dụ, tầng bảo trụ địa ngục dành cho những kẻ tham lam, ích kỷ, chỉ biết tích trữ cho bản thân mà không bao giờ chia sẻ với người khác. Ở đó, họ bị trói chặt vào những cột đá khổng lồ, không thể cử động và chịu đựng những trận đòn roi liên tiếp của quỷ dữ. Hình ảnh này tượng trưng cho sự giam cầm của lòng tham, khiến con người mất đi sự tự do trong tâm hồn, luôn sống trong sợ hãi và căng thẳng vì nỗi lo mất mát tài sản. Tương tự, cuồng phong địa ngục dành cho những ai thường xuyên nói dối và bịa đặt nhằm hãm hại người khác. Họ bị cuốn vào những cơn lốc xoáy dữ dội, không ngừng va đập vào những tảng đá sắc nhọn. Đây là phép ẩn dụ về cách lời nói sai trái có thể tạo nên những hậu quả tiêu cực, không chỉ gây tổn thương cho người khác mà còn quay ngược lại làm khổ chính bản thân mình. Những tầng địa ngục như hàn băng địa ngục hay thực khí địa ngục cũng chứa đựng những hình phạt tương ứng với các hành vi tàn nhẫn hoặc bất lương khác. Chẳng hạn như sự vô cảm trước nỗi khổ của người khác hoặc hành động trộm cắp, lừa đảo. Những hình ảnh này không chỉ có ý nghĩa tượng trưng mà còn là bài học sâu sắc về đạo đức và lối sống nhân văn. Thông điệp từ thập bát địa ngục, sống đạo đức, hướng thiện. Thập bát địa ngục không chỉ tồn tại như một thế giới giả định sau khi chết, mà còn phản ánh thực tại trong đời sống. Mỗi tầng địa ngục đại diện cho những trạng thái đau khổ mà con người có thể trải qua ngay tại thế gian nếu tiếp tục duy trì những thói quen bất thiện. Tham lam dẫn đến cô đơn, vì không ai muốn kết giao với một người ích kỷ. Nói dối gây mất lòng tin, khiến mối quan hệ rạn nứt. Sự vô cảm tạo ra khoảng cách xã hội, làm con người sống trong cô lập. Quan trọng hơn, thập bát địa ngục nhắc nhở chúng ta rằng mọi hành động đều để lại hệ quả. Luật nhân quả không phải là một điều gì huyền bí, mà là nguyên lý tự nhiên, gieo nhân nào gặt quả đó. Làm điều thiện không chỉ tạo phước báu cho tương lai mà còn đem lại sự an yên trong tâm hồn ngay từ bây giờ. Bài học thực tiễn từ số 18. Số 18, qua hình ảnh thập bát địa ngục, nhắc nhở chúng ta về sự cần thiết của việc tu dưỡng tâm hồn. Cuộc sống không chỉ là chuỗi ngày nhu cầu vật chất, mà còn là hành trình xây dựng những giá trị tinh thần bền vững. Những giá trị này không chỉ giúp ta tránh được những địa ngục trong tâm, mà còn lan tỏa sự bình an và hòa hợp đến những người xung quanh. Bạn nghĩ sao về bài học từ thập bát địa ngục? Liệu số 18 có khiến bạn suy ngẫm về cách sống hiện tại? Hãy để lại ý kiến trong phần bình luận và đừng quên ấn like để chia sẻ góc nhìn của mình. Ý nghĩa số 18 trong văn hóa Việt Nam. Nguồn cội dân tộc từ hình tượng 18 đời vua hùng. Trong văn hóa Việt Nam, số 18 được nhắc đến như một biểu tượng gắn liền với truyền thuyết về 18 đời vua hùng, những người đặt nền móng cho quốc gia đầu tiên của người Việt. Con số này không chỉ mang giá trị lịch sử, mà còn thấm đẫm ý nghĩa tinh thần, gắn bó với lòng tự hào dân tộc và ý thức về cội nguồn. Theo truyền thuyết, vua hùng dựng nước Văn Lang và 18 đời vua kế tiếp không chỉ là những vị vua đơn thuần, mà còn là hiện thân của tinh thần đoàn kết và sự kiên cường của dân tộc. Hình ảnh này khắc sâu vào tâm thức người Việt như một di sản thiêng liêng, nhắc nhở về những ngày đầu dựng nước với bao khó khăn nhưng tràn đầy ý chí. Mỗi khi nhắc đến số 18, người Việt không chỉ nhớ về tổ tiên, mà còn cảm nhận được sức mạnh từ câu chuyện của một dân tộc nhỏ bé nhưng bất khuất, kiên định trước mọi thử thách.
tinh thần yêu nước và giá trị truyền thống. Truyền thuyết 18 đời vua Hùng không đơn thuần chỉ là một câu chuyện lịch sử, mà còn là bài học về tinh thần yêu nước, sự hy sinh vì cộng đồng. Dù trải qua bao biến cố, câu chuyện này vẫn giữ được vị trí đặc biệt, là nền tảng xây dựng ý thức cộng đồng của người Việt. Số 18 vì thế trở thành một biểu tượng thiêng liêng, nhắc nhở con cháu rằng quốc gia này được dựng xây từ bàn tay, khối óc và cả sự hy sinh của cha ông. Đặc biệt, tinh thần ấy được truyền tải qua các phong tục như giỗ tổ Hùng Vương, ngày lễ mà mọi người dân Việt, dù ở trong hay ngoài nước, đều hướng về nguồn cội. Đó là minh chứng rõ ràng cho việc con số 18 không chỉ đại diện cho quá khứ, mà còn là sợi dây kết nối với hiện tại và tương lai. Bài học từ truyền thuyết, đoàn kết và trách nhiệm với di sản. Hình tượng 18 đời vua Hùng không chỉ gợi nhắc thế hệ trẻ về lòng biết ơn đối với tổ tiên, mà còn truyền tải thông điệp sâu sắc về trách nhiệm bảo tồn và phát triển di sản văn hóa. Những giá trị như lòng kiên trì, tinh thần sáng tạo và ý chí bảo vệ quê hương được các vua Hùng truyền lại vẫn còn nguyên giá trị trong đời sống hiện đại. Con số 18 như một lời nhắc nhở, muốn đi xa, dân tộc cần sự đoàn kết, muốn phát triển, cần gìn giữ bản sắc riêng. Trách nhiệm này không chỉ đặt lên vai một cá nhân, mà là nhiệm vụ chung của cả cộng đồng. Vậy bạn nghĩ sao về ý nghĩa của số 18 trong truyền thống dân tộc? Đừng quên để lại ý kiến trong phần bình luận và ấn like để chia sẻ quan điểm của mình nhé. Kết nối ý nghĩa số 18 trong Phật giáo và văn hóa Việt Nam. Điểm chung, sống đạo đức và nhớ về nguồn cội. Mặc dù mang hai ý nghĩa khác nhau, số 18 trong Phật giáo và văn hóa Việt Nam đều hội tụ ở một điểm chung, nhắc nhở con người sống đạo đức và trân trọng cội nguồn. Trong Phật giáo, thập bát địa ngục không chỉ là một lời cảnh tỉnh mà còn là bài học sâu sắc về luật nhân quả. Mỗi tầng địa ngục đều tượng trưng cho hậu quả của các hành vi bất thiện, nhấn mạnh rằng không ai có thể thoát khỏi vòng nhân quả nếu sống không ngay thẳng. Trong khi đó, hình ảnh 18 đời vua Hùng trong truyền thuyết dân gian Việt Nam là biểu tượng về nguồn gốc và tinh thần đoàn kết dân tộc. Đây không chỉ là câu chuyện về lịch sử dựng nước, mà còn là lời nhắc nhở mỗi người Việt phải tự hào về gốc rễ của mình, đồng thời sống xứng đáng với di sản mà tổ tiên để lại. Cả hai ý nghĩa, dù đến từ hai nền tảng khác nhau, đều hướng đến việc con người phải biết sống đúng với các giá trị đạo đức, tu dưỡng tâm hồn và trân trọng những gì thuộc về truyền thống. Một bên là lời cảnh tỉnh từ thế giới tâm linh, một bên là động lực từ tinh thần dân tộc. Cả hai kết hợp lại để giúp chúng ta sống một cuộc đời vừa an yên, vừa đầy ý nghĩa. Bài học ứng dụng trong đời sống hiện đại. Ý nghĩa của số 18 không chỉ dừng lại ở các câu chuyện lịch sử hay giáo lý Phật giáo, mà còn mang đến những bài học thiết thực cho cuộc sống hiện đại. Trước hết, từ quan niệm nhân quả trong thập bát địa ngục, mỗi người có thể rút ra bài học về cách đối nhân xử thế. Hãy sống với tâm ngay thẳng, tránh xa những hành vi bất thiện, bởi những gì chúng ta gieo trong hiện tại sẽ trở thành quả báo trong tương lai. Song song đó, từ truyền thuyết 18 đời vua Hùng, chúng ta học được tinh thần tự hào dân tộc và ý thức trách nhiệm với cộng đồng. Trong một xã hội đầy cạnh tranh và biến động, việc nhớ về nguồn cội không chỉ giúp ta giữ được sự cân bằng trong tâm hồn, mà còn nhắc nhở về sứ mệnh gìn giữ bản sắc và đóng góp vào sự phát triển chung. Số 18 trở thành một biểu tượng có thể hướng dẫn cách chúng ta sống, vừa trân trọng giá trị truyền thống, vừa chú trọng xây dựng phẩm chất đạo đức cá nhân. Làm sao để những bài học này không chỉ nằm trên trang sách, mà trở thành một phần của lối sống hàng ngày? Bạn nghĩ gì về cách kết hợp cả hai ý nghĩa này trong đời sống hiện đại? Đừng ngần ngại để lại ý kiến của bạn trong phần bình luận và cùng chia sẻ góc nhìn. Số 18 không đơn thuần là một con số, mà là biểu tượng sâu sắc mang trong mình hai giá trị lớn lao, nhân quả từ Phật giáo và tinh thần dân tộc từ văn hóa Việt Nam. Thập bát địa ngục là lời nhắc nhở con người về trách nhiệm với bản thân qua từng hành động, còn 18 đời vua Hùng là biểu tượng của sự đoàn kết và lòng tự hào về nguồn gốc. Hai ý nghĩa này kết hợp lại tạo thành một cầu nối giữa tâm linh và truyền thống, giúp con người sống trọn vẹn cả về tinh thần lẫn trách nhiệm với cộng đồng. Trong cuộc sống đầy biến động, việc giữ gìn những giá trị này sẽ giúp chúng ta tìm được sự bình an và hạnh phúc lâu dài. Hãy để số 18 trở thành một kim chỉ nam, nhắc nhở chúng ta sống đạo đức, nhớ về cội nguồn và hướng đến những điều tốt đẹp hơn trong cuộc sống. Nếu bạn thấy video này hữu ích, hãy ấn like để lan tỏa những thông điệp ý nghĩa này đến nhiều người hơn.
Và đừng quên chia sẻ suy nghĩ của bạn trong phần bình luận bên dưới.